sẽ vệ sinh mấy cái mô hình nhỏ của mình nha. Chúng ta đã xếp được màu vàng, cái này không phát sáng. Tôi sẽ quay phim kiểu nói về con này phát sáng rồi. Rồi, cảm ơn các bạn đã xem video. Và bây giờ thì xin chào tạm biệt các bạn.